Vào chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp đại sứ Hà Lan Albert Ackerman tới chào xã giao, chia sẻ về tình hình phòng chống đại dịch COVID-19 tại châu Âu và Việt Nam. Đại sứ Hà Lan thông báo việc chính phủ và doanh nghiệp Hà Lan sẽ chuyển tặng cho Việt Nam số lượng lớn trang thiết bị và dụng cụ y tế trị giá khoảng 43 tỷ đồng. Thủ tướng cho biết hiện chính phủ Việt Nam đang tập trung mọi nguồn lực cho công tác phòng chống dịch và kiểm soát dịch bệnh COVID-19, đánh giá cao và cảm ơn sự giúp đỡ quý báu của chính phủ và các doanh nghiệp Hà Lan, thể hiện sự chia sẻ trên tinh thần là đối tác toàn diện, đối tác chiến lược ngành Việt Nam-Hà Lan. Trong bối cảnh dịch bệnh tiếp tục diễn biến nhanh, phức tạp tại một số địa phương, Thủ tướng đề nghị đại sứ kiến nghị với chính phủ Hà Lan tiếp tục giúp Việt Nam sớm tiếp cận, cho vay hoặc nhượng lại nguồn vaccine cho Việt Nam, hỗ trợ thuốc điều trị COVID-19 và trang thiết bị y tế cho Việt Nam. Thủ tướng tái khẳng định Việt Nam luôn coi trọng mối quan hệ hợp tác hữu nghị và hợp tác nhiều mặt với Vương quốc Hà Lan, quốc gia hàng đầu thế giới trong lĩnh vực cảng biển và logistics, mong muốn tăng cường quan hệ với Hà Lan trong các khuôn khổ hợp tác mà Việt Nam và Hà Lan đã thiết lập trong thời gian qua. Hai nước là đối tác toàn diện, đối tác chiến lược trong lĩnh vực thích ứng với biến đổi khí hậu, quản lý nước và nông nghiệp bền vững. Đặc biệt, Thủ tướng Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng nhận thấy mặc dù ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19, kim ngạch trao đổi thương mại song phương giữa Việt Nam và Hà Lan đạt 4,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 15% so với cùng kỳ năm ngoái. Hà Lan hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai của Việt Nam tại khu vực châu Âu, khẳng định Hà Lan đóng vai trò là cửa ngõ quan trọng, trung tâm trung chuyển, đặc biệt là cảng Rotterdam với gần 60% hàng hóa của Việt Nam đi qua đây. Thủ tướng Chính phủ đề nghị Hà Lan tạo mọi điều kiện thuận lợi cho hàng hóa Việt Nam khi trung chuyển, nhất là tạo điều kiện cho các mặt hàng cà phê, hoa quả theo thời vụ, thủy hải sản của Việt Nam sang thị trường Hà Lan và các nước EU. Đại sứ Hà Lan khẳng định sẽ phối hợp cùng với các bộ, ban ngành và địa phương Việt Nam triển khai các cơ chế hợp tác, chương trình hoạt động song phương về thích ứng với biến đổi khí hậu và quản lý nước. Trao đổi về tình hình hợp tác kinh tế thương mại đầu tư, đại sứ bày tỏ cảm ơn chính phủ Việt Nam đã luôn lắng nghe, hỗ trợ, đồng hành và tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có doanh nghiệp Hà Lan và EU, tham gia đầu tư làm ăn tại Việt Nam. Thủ tướng đề nghị đại sứ hỗ trợ thúc đẩy Nghị viện Hà Lan sớm phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam-EU EVIPA, ủng hộ sớm gỡ bỏ thẻ vàng IUU đối với thủy sản Việt Nam. Thủ tướng đánh giá cao kinh nghiệm của Hà Lan trong việc xây dựng hệ thống đê biển để chống nước biển dâng cao, muốn học tập kinh nghiệm trong lĩnh vực này, đề nghị Hà Lan hỗ trợ các dự án chống biến đổi khí hậu, đặc biệt là chống sụt lún tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long mà Hà Lan rất có kinh nghiệm, hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế nông nghiệp theo hướng bền vững, thích ứng với biến đổi tự nhiên, đề nghị Hà Lan hỗ trợ học bổng trong lĩnh vực này. Thủ tướng cũng đề nghị Hà Lan hỗ trợ trong lĩnh vực đấu thầu quốc tế để nâng cao năng lực cho các cơ quan của Việt Nam trong vấn đề này. Đối với dự án Trung tâm Logistics Cái Mép Hạ, Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Bộ Kế hoạch và Đầu tư hoàn tất thủ tục đầu tư. Quan điểm chung là đấu thầu thi công công khai minh bạch, công bằng, lựa chọn được nhà đầu tư tốt nhất theo đúng quy định của pháp luật. Trao đổi về việc tăng cường hợp tác giữa hai nước trên các diễn đàn đa phương và khu vực, Thủ tướng đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ, hiệu quả giữa hai nước trên các diễn đàn đa phương và khu vực, đặc biệt là tại Liên Hợp Quốc. Trao đổi về vấn đề Biển Đông, phía Hà Lan nhấn mạnh ủng hộ quan điểm của ASEAN về vấn đề Biển Đông, tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn và tự do hàng hải và hàng không, giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.